Máy này hơi khá nặng nha cả nhà. Đây là dòng laptop gaming. Giờ để biết máy này bị gì, giờ mời cả nhà cùng mình sửa chữa nhé. Đây là laptop MSI mà máy là GB76. Và cái máy này là dòng Core i7-11 và sử dụng card màn hình onboard và card màn hình RTX 3070. Cái máy này của một bạn ở bên Vĩnh Long chạy qua Cần Thơ đem qua cho mình để cho mình kiểm tra và sửa chữa. Và bạn ấy báo mình là của bạn ấy ban đầu đó là cài driver Vega nè, vừa nhận driver Vega này không là bị treo hoặc là đen màn hình, đó là tối màn hình luôn, đó là không xuất hiện hình gì hết. Bây giờ mình đang gắn cái ổ này của mình. Hiện tại trong máy của bạn ấy thì sử dụng là hai cái M21T, nên đây mình lấy cái ổ của mình để vô mình test thử. Đó, giờ mình đã cài là driver là nhận đầy đủ nè, hình thì có hết nè, không bị mất hình như ban đầu ha. Giờ sẽ tiến hành mình test cái card ha. Rồi mình mở phần mềm test lên. Thời gian mình test được là 1 phút 24 giây. Treo máy nha cả nhà. Chuột mình sử dụng đây cũng không được ha. Thì mình sẽ tháo máy ra. Đối với kinh nghiệm của mình thì khả năng cái con chip Vega của cái mainboard này đã lỗi rồi. Vậy trước tiên giờ mình sẽ cách ly pin ra nha, tháo dắt pin ra. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành mình xử lý con Vega này lại xem như thế nào nha. Trước tiên giờ mình sẽ tháo máy ra, tháo toàn bộ ốc của cái cục pin này ra trước. Đây là cái M2 của em. Đây, cáp mau đây, mình tháo cáp mau ra. Đây cục pin CMOS tháo ra luôn. Cáp anten wifi tháo ra luôn. Jack fan, đây jack fan này là đã có câu dây sẵn nha. Fan này hiện tại của bạn ấy ban đầu là không có quay luôn, nên mình đang câu thử cho cái quạt này quay xuyên suốt để cho tải nhiệt được cái card màn hình này xem có treo không, nhưng mà nó vẫn vậy. Còn cái dấu hàng này là đã có hàng sẵn nha, trước khi mình nhận máy thì đã có rồi. Là có chỉ vì khách là cái dây fan này đã có câu dây sẵn rồi nha. Sẽ tháo cái tản nhiệt ra trước. Thì mình sẽ lấy cái tản nhiệt lên. Cái vị trí này là jack cáp màn hình, sẽ mở jack cáp màn hình lên ha. Tiếp đó mình sẽ tháo cái M2 của mình ra. Tiếp đến mình sẽ tháo những con ốc của trên mainboard, những dấu mũi tên nè ha, có dấu mũi tên chỉ nè, thì mình sẽ tháo. Mình để ý thì mình sẽ tháo sao thì hồi thì mình gắn lại cho đúng như vậy. Cái bo bên đây bắt buộc mình cũng phải gỡ ra luôn nha. Đây còn cái dắt của cái lo nè, mình sẽ mở ra luôn. Kiểm tra xem cơ bản coi ốc men còn hay không, không có thì mình nhấp nhẹ men lên. Mình đặt sang cái men, mình sẽ gỡ những sợi cáp này nha. Cáp ra. Đây cáp bằng phím, tháo ra luôn. Cái bo này thì mình chắc để vậy luôn cho an toàn. Để nguyên cụm màn hình này sang một bên. Mình sẽ vệ sinh cái keo tản nhiệt ra nha. Vệ sinh cho sạch sẽ keo. Để mình bóc con chip Vega này ra được á, thì bắt buộc mình phải lấy cái đế ốc này ra. Để cái đế này thì nó hấp thu nhiệt, nó không lan tỏa ra con chip được, nên bắt buộc mình phải mở ra. Rồi cho nóng cho nó hở keo ra, sẽ dùng cái nhíp mình sẽ đẩy vào cái lỗ chân ốc ha. Để vào lỗ chân ốc này mình nhóm lên.
Keo này còn khá cứng ấy, còn cứng nên mình sẽ khò thêm. Phần đế ốc của CPU mình đã tháo ra rồi, mình nó hơi bị vảnh nè, giờ mình sửa lại ha. Tiếp đến là cái đế ốc của chip Vega. Mình cũng làm tương tự như cái bên phần CPU ha, hơi khá cứng ấy. Hoàn thành xong. Đây, xung quanh con chip card Vega nè, đây có cái keo nè, keo 4 góc nè, cố định vị trí chip đó. Giờ mình sẽ tháo keo ra luôn. Sau đó mình sẽ kiểm tra keo lại, phải lấy sạch keo mới được. Mình sẽ tiến hành bóc con chip Vega này ra nha. Đã đạt tới cái nhiệt độ mà chảy chì rồi, để mình kiểm tra xem có chảy chì hay chưa. Ok, chì đã chảy cả nhà ơi. Đi chipset em đã lấy ra ha, chip đều chân đẹp hết. Đây, sẽ tiến hành em làm sạch chì với cái mạch men này đi. Sau khi mình làm sạch chân chì, giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh ha. Vệ sinh cho sạch cái mỡ hàng. Sau đó mình sẽ bôi lên một lớp mỡ, bôi tương đối hơi nhiều một tí nha. Và mình dùng cái dây rút chì để mình rút sạch những cái chì cũ ở dưới đây. Tiếp đến bây giờ mình sẽ vệ sinh. Vệ sinh cho sạch những cái mỡ hàng mình mới tiêm vào đó. Thì mình làm cho sạch cái bên mạch men này luôn. Thì mình làm sạch một chút, mình làm xong con chip Vega này mình sẽ đóng vào lại. Hoàn toàn ok nhé cả nhà. Rồi, để mình coi xem giờ này là mấy giờ. Hiện tại bây giờ là 1 giờ 36 phút sáng nha cả nhà. Mong là đêm nay cái máy này mình khắc phục hoàn thiện. Bây giờ tới chipset này mình sẽ làm sạch những cái chân chì này đi. Theo quá trình mình bóc ra là chì vẫn còn đều luôn nè. Mình sẽ thêm cái mỡ hàng vào. Làm sạch cho chân chì ha. Chip này quá dày, vừa dày mà vừa to. Chip Vega của laptop mà vừa to mà vừa dày nữa. Cầm tay nóng quá. Bây giờ mình sẽ dùng cái đế
để mình kẹp cái chân cố định cái chân chip này. Tiếp đến mình sẽ dùng cái dây rút chì ha, mình làm rút sạch những cái chì trên bề mặt của con chip Vega này. Thông thường mình làm chip rồi mình cũng ít dùng dây rút lắm, tại vì do cái chip Vega này cái bề mặt chip quá to mình bắt buộc mình phải dùng cái dây rút để mình rút cho sạch chì, và mình lúc mình làm ở chân á, chân chì cho nó đều luôn. Cho nên chì nó chỉ vài gem thôi là mình đóng vô nó đã có chênh lệch rồi cả nhà. Giờ mình sẽ vệ sinh cho sạch cái mã hàng này đi. Mình vệ sinh sạch mà sẵn mình kiểm tra nè, còn những cái bề mặt chip này mình đã dùng cái dây rút mình rút sạch hết chưa. Đó, mình thấy hiện tại nó chưa có sạch và chưa có đều, thì mình sẽ tiếp tục mình rút tiếp ha. Mình rút thì bắt buộc mình phải bôi cái mã hàng này vào. Lại là vệ sinh mỡ, làm là phải vệ sinh cho sạch mới được. Mình đã vệ sinh sạch cái mã hàng hết ha. Bây giờ mình sẽ tìm cái lưới để làm chân con Vega này. Đây là cái lưới của RTX 3060. Đây là mình xem thử coi nó có vừa hay không. Cái mặt của lưới này nó in ngược chữ cả nhà ơi. Rồi cái mặt chữ này là đưa lên trên, còn cái này mặt chữ nó nằm phía dưới nè. Để mình lật ngược lại coi để có đúng hay không. Ở đây lưới đã trùng hết tất cả các chân nha cả nhà. Không, rõ ràng cái lưới này nó in bị ngược nè. Có lẽ cái mặt chữ này là phía nằm trên đây mới đúng nè. Và trên lưới này để là sử dụng là chì 0.5. Giờ mình sẽ lấy cái chì 0.5 ha để mà làm chân. Trước tiên mình sẽ bôi cái mã hàng vào 4 góc của con chip Vega này. Và mình sẽ khò 4 cái viên chì bi cho 4 góc ha, để mình cố định cái lưới cho dễ. Mình sẽ bôi cái mã hàng này vào một lượng vừa đủ. Sau đó mình sẽ để lưới vào nha, mình phải canh đúng vị trí mới được. Đã vào đúng vị trí, sẽ vệ sinh trên cái mặt lưới này cho nó sạch. Sau đó mình sẽ lấy chì mình đổ vào lưới ha. Mình sẽ thoa cho chì nó lọt vào trong cái lỗ lưới hết. Đây, chì bi mình đã cho vào lưới đầy đủ hết ha, đủ tất cả các chân. Sau đó mình sẽ khò cho cái chì bi này chảy nha.
Chip đã xử lý xong và cái mạch cũng đã xử lý xong. Bây giờ chỉ còn nhấn nút đóng chip xong thì mình vệ sinh xong thì bây giờ mình sẽ gắp máy vào. Gắp máy xong bây giờ test máy thôi. Ok, hên quá, mừng quá cả nhà ơi. Máy còn lên hình, máy còn lên hình. Mừng quá, mừng quá. Đây, kiểm tra chip VGA xem còn nhận hay không. Rồi, học và chờ đợi. Ok, còn nhận nhé. Mình sẽ mở phần mềm mình test thôi. Chọn run test. Đã có khác biệt nha cả nhà. Hiện tại bây giờ đã hơn 2 phút rồi. Nãy mình chỉ test là chỉ có hơn 1 phút thôi, đã bị treo. Bây giờ hiện tại đã hơn 2 phút rồi. Xem nhiệt độ card vẫn ổn định ha. Vậy đã thành công nha cả nhà. Theo mình là đã thành công rồi đấy. Vậy bây giờ mình chỉ còn là mình gáp lại thành máy hoàn chỉnh và mình test thêm. Đó, vậy là máy đã ok nha cả nhà. Chân thành cảm ơn cả nhà đã xem. Nếu cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like. Các bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.